Rồi, em chào các bác nhé. Em lại tiếp tục test máy thêm một em Hu Thái Lan nữa lên đường bảo vệ Tổ quốc. Cảm ơn các bác đã tin tưởng cửa hàng em nhé. Bác nào mà muốn sử dụng dòng máy nào thì cứ liên hệ với em theo số điện thoại 0947 485 384. Điện thoại em có Zalo nhé. Cây này thì em gửi cho một bác cũng ở trong tỉnh Đắk Lắk em thôi, là ở huyện khác, Cư Mờ Ga. Nòng 41 ly nữa nhé. Hu Thái Lan dưới One Pro con KSK Fuji trăm bông, nhiều phụ kiện chính hãng. Đây là cây thứ hai em gửi đi nhé. Sáng nay cây giờ lại thêm cây nữa này, cái dòng Hu này. Bác nào mà tin tưởng được thì ủng hộ em nhé. Hai thùng em gói đóng cả thùng để đi cho các bác luôn, cả thì cũng còn các bạn nổi thử gửi đi test máy cho các bạn. Để em lại tháo ra nên phải nổi thử, em tháo ra thôi. Đóng trong hai thùng gửi đi cho nó tiện. 4 triệu bao ship các bác nhé. 4 triệu em này bao ship, các phụ kiện kèm theo đây. Cái này có cò gà rất dễ bóp bác nhé. Cò gà này bóp rất là thích nhé. Ta chặt lên để dễ đổ luôn nhé. Dòng máy nào thì liên hệ với em nhé. Số điện thoại của em là 0947 485 384 nha. Rồi giờ em lại tháo ra rác thành hai thùng, cần riêng, máy riêng để gửi khách cho nó thuận tiện. Bên em thì ngay phụ kiện của nó thì có dây đeo bác này, một cái cản bị của nó này, can đường xăng này, dao này, ra rồi. Đấy không bỏ dao à? Rồi thì bỏ dao của nhà bạn. Đây ổ cưới trong một cái cục. Nào đấy nha. Rồi cảm ơn video nhá. Bác nào ưng được dòng này thì liên hệ với em nhá. Rồi em chào các bác.